bóng người chim lặng tiếng cười xa. Con đường làng rột bóng lối đi chung, đêm bước bên nhau vui cùng hơi thở. Trong nắng hồng chuyến sao nghe mỗi bước chân quen, em ngậm ngùi như đã hẹn cùng ai. Anh có tài chọc ghẹo là hay, sớm giờ chưa có nghe anh nói về em câu nào anh ba nhỉ. Chậm chậm bước đi, tôi muốn nói với cô, nó nhiều, nhiều lắm. Tại mười vô tình không thấy đó thôi. Chưa ánh mắt tôi bao lần nhìn trộm, mái tóc ôm vai hòa cùng hơi thở thoáng nồng. Chàng muốn rời xa để già thêm buồn. Mười mấy năm làm thân phiếu bạc, hôm nay trở về đón nhận những thương yêu. Nhìn bóng bay chiều phảng phất gần xa, qua con đường nối tiếp là về nhà em đây. Cảnh yên bình nhộn mời. Tây Hà chiều nay đón chào người khách là anh có thấy không, qua trái cũng tươi cười. Anh nhìn em với đôi mắt rạng người, em biết khi anh đến Bắc An nỗi nhớ không tên cứ ẩn hiện trong anh, lá xanh thắm từng chùm đông đưa trong nắng. Chiều Mỹ luôn xuôi về Mỹ Hiệp, Tây Hà vào mùa từng bước theo vui. Thank you.
nhỏ bên nhau nghe tim mình rung động, sợi nắng hồng quen trên lối em về. Mới đến đây tôi dường như quen biết từ khi nào, muốn nói thật nhiều hơn trong suy nghĩ rồi ngập ngừng e ngại lắm. Kìa khung cảnh thật nên thơ, bờ cao trắng ngang dòng cơn rông. Về quê em nghe tim mình rộn ra, chẳng muốn rời xa cành vật nơi này. Phần quà xứ sở thêm đậm tình vị ngọt của quê. Tây Hà chiều nay trải dài trong trí nhớ, như gút tình thơ đậm trái tim này. Tiếng chim chiều còn ríu rít bên tai, anh đến quê em một chiều lạc ngước mặt nhìn quanh nghe tim mình sao xuyến, khung cảnh tuyệt vời với đôi mắt yêu thương.